부지런하다. 참지. 부지런하게 일하다. Làm việc chăm chỉ. 끔찍하다. Kinh khủng. 끔찍하게 춥다. Lạnh kinh khủng. 그는 부지런한 사람이다. Anh ấy là người chăm chỉ. 그는 부지런하게 일한다. Anh ấy làm việc chăm chỉ. 오늘 Hôm nay 오늘 날씨가 따뜻하다. Hôm nay thời tiết ấm áp. 내일 Ngày mai 내일 그가 온다. Ngày mai anh ấy đến. 내일은 크리스마스다. Ngày mai là Giáng sinh. 내일 그가 온다. Ngày mai anh ấy đến.